Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Đố các bạn mình đang đứng đâu? Phía sau lưng là rất là nhiều núi đá và rất là nhiều mây. Mình đang đứng ở nơi được mệnh danh là đệ nhất hùng quan của Việt Nam mình, đèo Mã Pì Lèng. Và sau lưng mình là con sông Nho Quế rất là trong xanh nha. Bây giờ là 7 giờ sáng và trời còn khá là tờ mờ sương, cộng với rất là nhiều mây gần đây nè. Đây mọi người có thể thấy con sông Nho Quế giống như cái dải lụa, lúc nào nó cũng sẽ màu xanh ngọc bích và nó sẽ cắt ngang hẻm vực Tu Sản, một trong hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á. Thật ra thì vào mùa mưa nó cũng sẽ hơi đục một xíu. Để mình zoom lại cho các bạn xem rõ hơn nha. Đây. Đấy, nó luôn nó sẽ có cái màu xanh ngọc bích như vậy. Đẹp ha. Bây giờ mình vẫn còn có thể thấy mây được, nó đang bay chen chen qua những cái đỉnh núi này. Hồi nãy mình đi xuyên qua bên mây luôn. Rồi. Zoom lại. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một vòng Hà Giang nha. Chờ mình một xíu. Khoai đang trên đường đến nhà anh Sần, một căn nhà nhỏ trong bản của người Giấy nằm cạnh dòng sông Nho Quế. Từ đèo Mã Pì Lèng xuống dưới thung lũng, một bên là vách núi, một bên là vực thẳm, cùng với những con đường đất quanh co nguy hiểm. Vậy nên Khoai chỉ dám chạy từ từ. Phải mất đến gần 1 tiếng đồng hồ mới đến được nhà anh Sần. Và hôm nay anh sẽ dẫn Khoai đi khám phá một vòng dòng sông Nho Quế, con sông được mệnh danh là đẹp nhất cao nguyên đá Đồng Văn. Dạ, được. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Mình đang ở cạnh bờ sông Nho Quế. Sông Nho Quế là một con sông rất là nổi tiếng ở Hà Giang. Và sau lưng mình là nhà của anh Sần. Thì lát nữa mình và anh Sần sẽ cùng nhau đi thuyền trên sông Nho Quế và câu cá ở trên đó. Dễ thiệt mọi người, phía trước mình là anh Sần, người sẽ lái đò ngày hôm nay. Đây là cái cần câu của mình. Cái cần câu rất là dài. Thông thường cá ở trên sông Nho Quế nó sẽ nặng khoảng bao nhiêu một con anh? Nó sẽ nặng khoảng bao nhiêu? Mấy ký? Dạ. Ôi, con lớn nhất xưa giờ là 10 kg. Hy vọng lát nữa mình sẽ câu được con cá 10 kg. Mình đang đi dọc ra ngoài bờ sông ngoài này. Ở đây là một xóm nhỏ khoảng tầm vài chục căn nhà nằm cạnh con sông Nho Quế thôi. Sông Nho Quế hồi xưa thì mùa khô không có nước đâu, nhưng bây giờ có cái đập thủy điện á, cho nên nước nó cũng đã đỡ chảy xiết và nó cũng ổn định hơn rồi. Mọi người có thể thấy không? Đây là cái ruộng bậc thang của người dân á, và họ vừa mới gặt xong rồi, còn trơ cái gốc rạ lại thôi. Anh Sần đang đào trùng. Thông thường các bạn thấy ở quê mình hay đào ở gần cái bụi chuối á, là thường sẽ có những con trùng hổ rất là lớn để mà câu những con cá lớn. Ở trên đây chắc cũng như vậy. Wow, nhiều quá. Con giun. Dạ, ở ngoài này mọi người gọi là giun. Quê em gọi là con trùng đất. Dạ. Đây là giun. Mà tí xíu nữa mình sẽ đi thuyền ra sông Nho Quế để mà câu cá. Mình đang đội một cái nón lá mượn của nhà anh Sần. Đây là cái cần câu của mình, cái lưỡi rất là dài, nó dài xuống tới dưới luôn này. Và có cột một cái cục chì để nó chìm nhanh hơn. Đi một xíu nữa sẽ đến được bờ sông rồi. Xung quanh phong cảnh núi non rất là hùng vĩ nha. Lúc sáng á, từ trên quốc lộ chạy vào đây thì mất khoảng gần 1 tiếng đồng hồ. Chỉ có khoảng 6 cây số thôi. Nhưng mà tại vì đường đèo, đường núi á, khá là khó đi, cho nên mình không dám chạy nhanh. Mình chạy rồi mất tới gần 1 tiếng đồng hồ mới vào tới đây được. Dạ. Đây, phía trước mặt mình là con sông Nho Quế rồi. Màu rất là đẹp, lúc nào nó cũng sẽ là màu xanh ngọc như vậy hết. Thực ra là vào mùa mưa thì nó sẽ hơi đục hơn một xíu.
Nhưng mà cơ bản nó vẫn sẽ hơi hơi nghiêng về màu xanh ngọc như vậy. Mấy bạn có thấy mấy cây khô ở ngay cạnh bờ sông không? Hồi xưa ở chỗ này mình nghĩ là nước nó là một cái vùng đất bình thường, nhưng mà sau khi ngăn đập thủy điện lại á, thì nước nó sẽ dâng lên và những cái cây nào nó bị chìm trong nước nó sẽ chết đi và để lại những cái thân trơ lá như vậy, thành ra nhìn cái cảnh quan rất là lạ. Đây. Ở dưới đây các bạn có thể thấy được mấy viên sỏi luôn kìa, rất là trong. Buổi sáng ở đây cái mặt nước nó sẽ rất là nhiều sương mù, rất là đẹp. Ở đây nếu mà mình quẹo trái một hướng này mình sẽ đi lên thượng nguồn của Trung Quốc, còn mình quẹo phải xuống này mình sẽ đi về hướng Mã Pì Lèng. Mã Pì Lèng và vực Tu Sản. Sông Nho Quế còn được mệnh danh là con sông đẹp nhất Hà Giang, bắt nguồn từ Vân Nam Trung Quốc và chảy khoảng 100 mấy mươi cây số mới vào được lãnh thổ Việt Nam mình. Thì sông Nho Quế sẽ còn cắt ngang qua hẻm vực Tu Sản. Tí xíu mình sẽ đi đến đó và tham quan hẻm vực Tu Sản nữa. Ở bên kia kìa có bà con đang gặt lúa thì phải. Để mình zoom lại một xíu nha. Đây, mọi người đang gặt lúa. Ở phía sau lưng mình là hẻm vực Tu Sản rồi. Thấy rất là mát nha. Tại vì cái vách đá nó sẽ thẳng đứng và nó nghiêng khoảng 70 độ thôi, cho nên ánh sáng mặt trời nó sẽ không lọt vào được. Đây, bên đây là còn nắng nè, vào trong đây là mát rượi luôn. Khi mà các bạn đi đèo Mã Pì Lèng, các bạn có thể nhìn từ bên đèo, nhìn xuyên qua bên đây được và thấy cái dòng sông Nho Quế nó nhỏ xíu như là cọng chỉ, nó đi xuyên qua hai cái rãnh vực như vậy. Ở phía bên đây có các bạn đang câu cá nè. Đây có một em nhỏ đang câu nè. Và bên đây cũng có một bạn nam cũng đang ngồi câu cá. Thông thường vào mùa khô thì các bạn đi cái hẻm vực Tu Sản này sẽ thấy nó cao và nó hẹp hơn. Bây giờ đang vào mùa mưa nên nước rất là cao. Cái lòng hồ bây giờ nó có thể sâu tới 50-60 mét lận. Thành ra khi mà mình nhìn đây thì mình sẽ thấy nước nó đầy rồi, nên thấy cái hẻm nó cũng rộng ra, nó không còn sâu giống như lúc mà nước cạn vào mùa khô nữa. Bây giờ thì mình sẽ đi quay ngược trở lại vào hẻm Tu Sản và đến cái chỗ câu cá. Phía bên đây có mấy con dê núi nè. Tụi nó đang gặm cỏ nhởn nhơ. Anh Sần sẽ dỡ cái bẫy bắt quái mà đã đặt từ ngày hôm qua. Cái này mình đặt bao nhiêu ngày mình mới dỡ lên anh? 2 ngày, đặt được 2 ngày rồi. Hy vọng là sẽ có một ghe đầy ắp cá.
Thông thường trên đây sẽ có cá này, có cá tôm này. Đây. Nó có rất nhiều cửa và ngăn ở trong đó để mấy cái con đó nó vào nó sẽ không ra trở lại được. Ở phía dưới là anh bỏ cái bỗng rượu ngô này, là cái phần ngô, phần bắp mà lên men để làm rượu á. Còn sót lại để làm mồi để giữ mấy con tôm, con tép này. Tụi nó nhảy tưng tưng này. Tép này là tép sông, tép suối. Không. Có mấy con cá bóng nè. Thông thường mấy con tôm này thì anh sẽ làm món gì? Chỉ là rang lên ăn hả? Dạ. Vẫn chưa nhiều lắm. Đây là cái bẫy đầu tiên. Xong mình thả đây để cho nó sống. Anh có một cái lưới như vậy, thả mấy con tôm vào trong này để mà tụi nó vẫn còn tươi sống. Ngoài chợ phiên mình thấy rất là nhiều cô chú cũng hay bán cái loại tôm này, giá cũng rất là cao nha, 100 mấy chục ngàn cho tới 200 mấy chục ngàn một ký, tùy vào lớn nhỏ luôn đó. Cái phần bỗng ngô đó mình vẫn bỏ trở lại. Hồi xưa ở đây chỉ có cá suối và cá sông tự nhiên thôi. Nhưng mà khi mà bắt đầu ngăn đập thủy điện trở lại á, thì nước nó sẽ nhiều hơn. Và chính quyền họ cũng thả một số loại cá khác vào lòng sông cho nó phát triển tự nhiên. Thành ra bây giờ có cả cá rô nè, anh bảo thi thoảng có cả cá chấm. Có khá là nhiều loại cá quen thuộc. Chủ yếu cái bẫy này thì chỉ bắt được những loài cá nhỏ và tôm tép. Tí xíu nữa câu thì sẽ bắt được những cái loại cá lớn hơn. Cứ một cái cọng dây thòng xuống là một cái bẫy được thảy ra xa này. Nguyên cái khúc sông này là mình để bao nhiêu cái bẫy vậy anh? 30 cái không? 60 cái. Là ngày nào mình cũng đi gỡ 60 cái hết. Wow. Tầm khoảng được vài lạng. Xong, đã về đến nhà. Ủa mấy con ve nó kêu. Anh lấy đang móc mồi trùng vào trong lưỡi câu để mà chuẩn bị câu cá. Đang tìm một cái chỗ nào thích hợp để mà thả câu. Ui mát quá, nãy giờ đi ngoài nắng. Đây, nơi lý tưởng. Hy vọng sẽ câu được em cá 10 kg. Ê, ê, ê. Hồi xưa ở bên đây á chỉ có cá suối, cá sông thôi, cá tự nhiên á. Sau này khi mà có đập thủy điện thì nó có một cái lòng hồ sâu mấy chục mét lận. Thành ra chính quyền họ cũng thả rất là nhiều cá giống dưới này. Nên bây giờ nó có rất là nhiều giống cá khác nhau. Có cả những cái loại cá rô phi, cá chấm, cá chép. Ôi anh đang bên đây. Cá rô phi là dễ câu dính nhất, tại vì con quỷ đó là ham ăn nhất. Còn mấy con cá kia thì nó sống ở tương đối sâu nên sẽ khó câu dính hơn và nó cũng khôn hơn.
A few moments later. Không nhắn gì cả. Tomorrow. Tomorrow for sure. Many months later. Bên kia có một bầy vịt, con vịt mẹ đi trước còn mấy con vịt con nối đuôi theo sau, dễ thương á. Two 2,000 years later. Hôm nay là một bữa đi câu cá vô cùng thắng lợi. Nhưng mà phần thắng là thuộc về tụi cá chứ không phải là thuộc về mình. Không câu dính một con cá nào luôn. Hoặc là không sao, bây giờ sẽ về nhà nấu cơm trưa, tại vì trời cũng trưa rồi. Tí chiều chiều mình ra mình câu lại cũng được. Với lại hồi nãy có bắt được mấy con tôm với mấy con cá bóng lúc mà dở lưới, dở bẫy á. Hy vọng là chiều nay sẽ xử đẹp được tụi nó. Đây chính là mấy em tôm hồi nãy bắt được. Có vài con cá trong đó nữa kìa. Đấy. Anh Sình đang mần mấy con tôm, để tí xíu nữa rang lên ăn chung với cơm. Trong đây có một xíu mấy con cá rô phi này và mấy con cá bóng nữa. Mình đang nấu gì vậy ạ? Hả? Mình đang nấu gì vậy ạ? Đang nấu thịt. À, thịt lợn đen. Lợn đen. Dạ. Chị tên gì vậy ạ? Dạ. Dạ. Tên Nhiên. Chị Nhiên. À, chị Nhiên đang nấu món thịt lợn đen. Mình xào với gừng hay là mình xào với mỡ lợn thôi? Mình xào với bột nghệ thôi, lấy nghệ vào đó. À, dùng bột nghệ và một ít muối thôi. Ừ. Chỉ dùng một xíu bột nghệ và muối và rang cái thịt lợn đen này lên cho thơm thôi. Nó rất là vàng nha, màu vàng của nghệ. Thông thường mọi người ở trên đây sẽ đặt một cái bếp ở dưới ở trong nhà luôn, để khói của bếp nó sẽ lên trên gác ở trên đây. Trên gác trên đây mọi người sẽ trữ lương thực ở trên. Mọi người thấy này, có một xíu mấy cái trái bắp, trái ngô nó lòi lên này. Dạ. Đây. Ngô với thóc. Dạ. Ngô thóc sẽ được trữ trên gác và khói bếp này nó sẽ kiểu bốc lên và nó ám vào và nó giúp cho đồ ở trên đó không bị hỏng, bị mối mọt, bị ẩm hoặc là bị mốc. Một cách bảo quản tự nhiên. Mình có hay làm thịt gác bếp không chị? Có chứ. À, mùa đông mới làm đúng không? Thông thường mùa đông ở đây lạnh, mọi người sẽ bắt đầu làm thịt gác bếp và sẽ treo lên phía trên cái bếp. Em lên nha. Đây à. Đây à. Đây à. Đây à. Đây. Phía trên gác là rất là nhiều bắp, ngô. Có mấy thùng ong này, một ít hành tím ở đây. Mình đang nhìn xem thịt gác bếp cái chỗ mà có mấy cái miếng ni lông, miếng bạc á, là thịt gác bếp á. Đây, từ từ, chậm chậm thôi. Đây, cái sàn này là cái sàn ván. Đây là thịt gác bếp của mọi người. Nó đã được ám một cái lớp khói đen bên ngoài rồi. Khi ăn thì mọi người sẽ nướng lên và bỏ cái lớp đen nó đi, ăn cái phần thịt ở bên trong. Ở trên gác này mọi người có thấy mấy cái cọng lúa nếp. Hồi nãy lúc mà đi ở sông Nho Quế, có thấy mấy cô, mấy chú nhặt từng cái cọng lúa nếp thành từng bó như vậy không?
Đây là cái truyền thống của người Giấy ở đây. Mọi người mang cái bó mà lúa nếp còn nguyên cọng như vậy để trữ ở trong nhà. Khi nào mà ở nhà mà không may có người mất á thì sẽ dùng cái này để mà đốt lấy tro rải vào trong quan tài. Này là một cái tập tục truyền thống của mọi người thôi. Lúc nãy lúc mà đi trên sông Nho Quế thì thấy mọi người bứt từng cọng. Bỏ một xíu mỡ, bỏ tôm vào và bỏ xíu muối rang cho nó giòn lên. Mấy con bự thì mình sẽ ngắt đầu đi, còn mấy con nhỏ thì vẫn để nguyên. Đây là mấy em tôm vừa mới bắt được ở dưới sông Nho Quế lúc sáng. Đó là nồi cơm. Cái nồi bên cạnh là nồi cơm. Nồi cơm bằng nồi gan, lâu lắm rồi mình mới được ăn cơm bằng nồi gan đó. Mấy năm trước. Bây giờ thì mọi người dùng nồi cơm điện này nọ hết rồi. Ăn cái này nhớ tép rang ở miền Tây quá. Chị có bao giờ xem tivi thấy miền Tây chưa? Có mà. Có hay nghe nhạc dân ca không? Mà chị không biết chữ thế này, không biết hát đâu, không biết nghe đâu. Biết nghe một tí thôi. Dạ. Bình thường ví dụ mùa đông á, mình nấu cơm xong mình để than lại cho nó ấm nhà đó đúng không chị? Dạ. Cho nên mọi người hay để cái bếp ở trong nhà là vậy. Bây giờ bắt đầu khô nước rồi. Và mấy con tôm này cũng sẽ cứng và giòn lại. Ở dưới quê em mà nó nhỏ nhỏ như vậy mọi người sẽ gọi là tép. Con tép. Còn con tôm thì nó sẽ bự hơn. Dạ. Thơm quá. Thơm phức. Dán cho vàng cà chua vào. Chỉ dùng một xíu mỡ heo nè, xong rồi để cho nó nóng lên và chiên cá vàng lên. Cá rô phi và cá bống. Bỏ cà chua vào lúc nó giòn ha. Ôi mấy con cá bắt đầu giòn và thơm. Sau khi cá giòn thì chị sẽ bỏ cái cà chua vào. Đây là món truyền thống của mình hay là sao vậy chị? Có nghĩa là bữa nào mình có cá chiên thì mình sẽ làm kiểu này. Dạ. Đây bỏ cà chua lên trên. Xong rồi chị sẽ đậy nắp lại cho mềm. Hôm nào về nhà ở dưới Bến Tre em sẽ thử làm món này. Nói chung là cũng rất là chuyên nghiệp và kiểu nhiều bước lắm nha. Để chiên cho đúng giòn, bỏ cà chua vào, xong rồi hầm cho nó mềm ra, thêm một xíu nước vào. Lại hầm tiếp. Đây là đậu tương làm giá nè. Đậu tương là đậu nành á. Ở dưới mình hay gọi là đậu nành. Xong rồi cho nó mọc mầm thành giá. Mình dùng để xào hay sao vậy anh? Vâng. Dạ, tí xíu nữa sẽ xào lên ăn. Ôi, ngon quá. Xào cái giá đậu nành lên là có cơm ăn rồi. Ở đây hầu như lúc nào ăn cơm cũng sẽ có một cái chai rượu ngô, rượu bắp để mà uống cùng. Ôi hôm nay nhiều món ăn quá này. Rượu này nhà mình nấu luôn. Vâng, không quên đấy. Em cảm ơn chị, pháp luật. Nhiều món quá. Em sẽ thử trước cái con tôm này. Rang nên nó giòn, nó không có bị cứng nữa. Cái con này nó giống con tép rong ở quê em á. Tép rong vì nó ăn rong á, nhưng mà con tép rong thì nó lại hôi rong. Còn con này ăn thì nó
nó lại không có bị hôi rong. Con này là đúng con tôm của nó to lên thì nó cũng to vết đấy, to mà. Dạ, nó cũng to hả? Con nhỏ thôi. Dạ. Kiểu nhiều người bắt quá thì nó Dạ. Em cứ nghĩ nó sẽ nhỏ như vậy chứ không? to á, nó to bằng này. Có nghĩa là có mấy cái con hồi nãy có càng là nó cũng to được như vậy. Nhưng mà có con to này mình phải bóc vỏ, cắt những Cái gài, dạ, cái càng với cái gai đi. Nó mình ăn vào này nó rát lưới. Dạ. Cái kia mình phải bỏ đi. Dạ. Đây là món này trên mình gọi là món gì anh? Cũng gọi là cá ấp cà chua thế thôi. Dạ. Dạ. Là ngày nào mà có cá là mình cũng hay làm món này. Quê em thường Cá to cũng có loại là rán không ăn riêng. dạ. Có nếu ví dụ là Thường cá lớn hay cá nhỏ mình sẽ làm. cá nhỏ này thì mình chỉ rang giòn lên ăn ngon. Dạ. Ngon hơn. Khi nào có cá lớn một xíu mình mới làm với cà chua. Vâng, mới là À. cà chua. Để giống quê em. Có người vẫn lấy ra luộc xong là có lá lốt thì cho cá lá lốt vào, Dạ. bỏ lá lốt vào. Mà như kiểu mình nấu Nấu canh. canh ấy, Dạ dạ. cá Dạ. nó có lá lốt này. Dạ. Lá lốt. Quê em thường mà cá lớn xíu người ta hay kho. À, Ở dưới hay dùng nước mắm á, hay kho. cũng thường cũng Dạ. thỉnh thoảng cũng kho. Cá nhỏ thì cũng hay chiên giòn giống vậy. Vâng. Dạ. Ở đây đi đâu cũng sẽ thấy người ta ăn lợn đen hết. Vâng, toàn là Em đi chợ phiên em vẫn thấy người ta bán lợn trắng. Lợn trắng. Lợn đen thì thường cái da và cái mỡ của nó sẽ rất là ngon. Bình thường mình ăn lợn trắng thì mình không dám ăn mỡ đâu. Còn lợn đen thì mỡ rất là giòn và da thì nó lại dẻo dẻo. Ngọt hơn. Dạ. Lợn đen bây giờ người ta có nuôi kiểu công nghiệp không? Vẫn có. Đúng không? Đấy, Nếu mà mình không biết. phát hiện là mình không biết là vẫn mua. Đấy là những người ví dụ là người ta có kinh nghiệm, người ta nuôi để lấy tiền đó, thì tầm 2-3 tháng người ta suốt chuồng rồi thì người ta vẫn cho cám. Bảo là lợn đen nhưng nó vẫn đen thôi nhưng mà ăn thịt vẫn không ngon. Đấy. Còn bọn anh thì phải ví dụ bọn anh thì biết, mình nhìn cái thịt mình cũng biết là mình mổ suốt mình cũng khác biết này, với lại mình là ví dụ mình đi mua ở trong chợ thì mình toàn người quen thì Dạ. những người này nó không dám lừa mình. À. Đấy, nó không dám. Khách quen thì họ sẽ không dám. Khách ví dụ là bây giờ như khách họ chắc biết bảo, ví dụ là họ bảo đấy khách quen thì cái nào tốt thì họ bảo đấy cái này là lấy được, còn cái kia thì không lấy. Dạ. Dạ. Cái này là người biết là thuốc đau lưng với chuối rừng thì nó là cây gột để chứa được thuốc dạ dày. Canh ở đây mọi người chỉ bỏ vào một xíu muối thôi để cho nó có vị mặn mặn thôi, chứ không có nêm nhiều gia vị giống như mình đâu. Bắt cầm. Anh đang dẫn mình ra xem cái máy phát điện của nhà. Ở dưới đây thì mọi người chưa có điện đâu, chỉ dùng một cái máy phát dựa vào cái sức của con suối này để mà tạo ra điện đủ thắp sáng trong nhà thôi. Kia kìa, mọi người có thấy không? Kia là cái máy phát điện của nhà đó. Này là một mình gia đình mình xài đó anh. Là dùng thêm cái lực nước ở trên kia nữa. Cái nước nước này. À, đây có một cái đường dẫn nước từ trên cao đổ xuống. Nếu cho nó muốn khỏe nữa thì nó là cái này phải đứng một tí nữa thì mình Dạ. được vài chục bóng đấy. Xong rồi nó sẽ xoay cái tua bin này. Cái tua bin nó xoay nó sẽ tạo ra điện đủ để thắp sáng được khoảng vài bóng đèn. Ở trong đây thì vẫn chưa có điện. Ảnh bảo là cái con suối này bình thường như vậy thôi, nhưng mà mưa xuống là sẽ ngập, không có đi qua được. Dạ. Ngập lên tới trên đây luôn. Dạ. Bây giờ thì mình đang đi lên phía trước có một con suối mà mọi người ở đây gọi là suối mát. Gọi là suối mát là vì nước của nó mát giống như là nước ở trong tủ lạnh, không lạnh bằng tủ lạnh đâu, nhưng mà nó cũng kiểu chỉ có mười mấy độ C thôi. Ngồi gần thôi là anh bảo là phải mặc áo lạnh vào luôn á, chứ không là lạnh sẽ không chịu nổi. Em đi tới đây thôi đã thấy mát rồi á. Đây được gọi là máy lạnh tự nhiên.
Hôm nào mà trời nóng thì ra đây đứng thôi là đã thấy rất là lạnh rồi. Dạ. Như lúc nãy anh em mình mà chạy sang đây thì một lúc là Dạ. Rất là lạnh. Em nghĩ đây ở trên đỉnh núi chảy xuống này nước cũng còn lạnh này. Wow. Để em rờ thử nước ở dưới này xem nó có lạnh lắm không. Ơi lạnh ngắt luôn á. Cái này chắc là tầm khoảng 9-10 độ vậy thôi à. Lạnh. Đứng ở bên cái mùa đông nó lại không lạnh nữa. Mùa đông lại không lạnh. Nó cũng như vậy thôi. Nó lại mùa đông thì nó lại cái kiểu hơi ấm thôi. Dạ. Anh bảo là nước này đó, đặc biệt là mùa đông á thì nó sẽ ấm hơn nhiệt độ bình thường. Còn khi mà mùa hè như vậy thì nó là lạnh và mát. Đứng ở phía dưới thôi đã thấy rất là mát rồi. Đặc biệt ha, hèn chi mọi người gọi là suối mát. Nước lạnh giống như mấy cái hồ mà người ta nuôi cá tầm, cá hồi vậy đó. Mình vừa mới chào tạm biệt mọi người xong và bây giờ mình chuẩn bị lên xe đi về lại thị trấn Đồng Văn. Cái đường lên nó sẽ hơi khó tại vì đường đất á. Mọi người ở đây thì rất là nhiệt tình nha. Hôm nay rất là vui vì mọi người kiểu dẫn mình đi chơi xung quanh nè. Có một cái xíu buồn là câu mấy con cá mà mấy mẹ không chịu ăn, thành ra là kiểu hơi bị thất bại ở cái chỗ câu cá, nhưng mà không sao, dù sao cũng được ăn một bữa cơm gia đình rất là ngon. Và mọi người rất là nhiệt tình, mặc dù có hơi bất đồng ngôn ngữ một xíu, nhưng mà mọi người rất là chịu khó giải thích mỗi khi mà mình tò mò hay hỏi một cái gì đó. Vậy nha, giờ mình sẽ đi dạo một xíu ngắm cảnh rồi về lại thị trấn Đồng Văn. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau nha. Nhớ bấm đăng ký, nhớ chia sẻ và bấm like cho tôi nha. Ôi kêu gọi lộ liễu quá. Rồi, bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.